Hello mọi người, hôm nay Tiên sẽ làm món gà kho xả ớt. Nóng hả? Đây, Nóng. như mọi người thấy là xả với ớt băm nhỏ hoặc là xay nhỏ trộn với lại thịt gà. Sau đó là mình nêm gia vị, ướp khoảng 10 phút. Gia vị thì nêm sao cho vừa với khẩu vị mọi người thôi. Một nêm 19 nước mắm, ít đường. Trời ơi, Cái này thấy là đông nát của Tiên luôn rồi. Tiên nêm theo khẩu vị của thấy mồ hôi miền nọ Trung đổ. đó nha. Mọi Chắc gia vị nhìn không có ăn mặn lắm, không có ăn ngọt lắm đâu. đa dạng quá hả? Hôm nay là Tiên với Hải làm đầu bếp. Gà này là từ ở dưới quê của mình gửi lên đó nha. Bố nuôi gà xong rồi làm gà xong rồi chặt nhỏ gửi lên cho hai chị em. Món này là món gỏi gì? Đây là món gỏi của Nghĩa. Gỏi dưa leo. Trong gỏi này thì có thịt bằm, xoài, dưa leo, rau răm, ớt, chanh, nước mắm rồi trộn lên thôi. Bằm này á, là xào chín rồi xong mới trộn lên nha. Sau đó là buổi tối cho 4 người ăn. Gà kho gỏi, trứng chim, quên lộn, cá chim. Giờ nó bắt đầu bấm Cá hả? chim, Tin là học mà món cá chim tứ xuyên này ở trên mạng á. Này là đang đảo hành với ớt nè, xong rồi rưới lên cá chim. Ăn rưới Cái lên tí hành đầu của nó. ớt này á, là cho nhiều dầu, ngập Đầu nó dầu, gia vị á. xong rồi đảo lên nha. Đây là ngò với hành, bỏ vào nồi hấp. Cái này là nóng, sợ nóng nên phải dùng Em để trong nồi ăn luôn cái miếng gấp. Để nó lại không ạ? Tin là thích làm đẹp đó nên trang trí hơi bị đẹp luôn. Cá rô chiên giòn. Cái này là món gà hầm thuốc bắc, gà của bố luôn á.